Nếu bạn nhận được job offer ở Đức, chúc mừng bạn. Bước tiếp theo đó là giai đoạn thử việc. Vậy thì làm sao để vượt qua giai đoạn thử việc một cách suôn sẻ và giữ được công việc? Trong video này mình sẽ chia sẻ kinh nghiệm thực tế để giúp bạn thành công. Thông thường thời gian thử việc trong tiếng Đức còn gọi là Probezeit, kéo dài từ khoảng 3 đến 6 tháng, tùy vào công ty và tùy vào hợp đồng lao động. Mình đã qua 2 công ty ở Đức và cả 2 công ty đều có thời gian thử việc là 6 tháng. Trong thời gian thử việc, cả bạn và công ty đều có thể chấm dứt hợp đồng với thời gian báo trước ngắn hơn so với hợp đồng chính thức. Mình có biết một trường hợp ở công ty mình bị kết thúc hợp đồng trong thời gian thử việc. Vì vậy, bạn hãy để ý những điều sau đây để có thể chắc chắn ký hợp đồng chính thức với cả công ty nhé. Để vượt qua giai đoạn thử việc ở Đức thành công, bạn cần tập trung vào 5 điểm sau đây. Thứ nhất, đó là hiểu rõ công việc và kỳ vọng. Ngay từ tuần đầu tiên thì bạn hãy sắp xếp một cuộc họp với sếp hoặc là đồng nghiệp của bạn để hiểu rõ hơn kỳ vọng của họ về công việc mà bạn sắp làm. Điều này cũng bao gồm luôn là hiểu rõ phong cách lãnh đạo của sếp bạn và phong cách giao tiếp của sếp bạn. Ví dụ như nếu sếp của bạn là người Đức thì đa phần, mình nói đa phần nha chứ không phải là tất cả, đa phần các sếp người Đức sẽ thông thường sẽ đúng giờ, thông thường thì sẽ rất là có cấu trúc khi làm việc và rất là gọi là sao ha, rất là quy củ. Bạn cần tìm hiểu xem sếp của bạn là người thích giao tiếp một cách trực tiếp và thẳng thắn hay là cần thêm rất là nhiều thông tin bên lề. Ví dụ như nếu một dự án trễ hạn thì bạn cần tìm hiểu xem sếp của bạn muốn có một thông tin rất là ngắn gọn, ví dụ như chỉ là những điểm quan trọng, hay là sếp bạn muốn một bức tranh toàn cảnh với tất cả những gì đang xảy ra trong dự án. Ngoài ra bạn cũng nên biết là sếp của bạn thích ra quyết định dựa trên dữ liệu hay là dựa trên kinh nghiệm thực tế. Từ đó thì bạn có thể chuẩn bị một cách tốt hơn. Ngoài ra bạn cần tìm hiểu xem KPI bạn cần đạt được trong 3 tháng tới, 6 tháng tới là những gì. Thứ hai đó là chủ động học hỏi. Khi bạn không hiểu một vấn đề nào đó, bạn không nên im lặng mà bạn phải chủ động đặt câu hỏi cho tới khi bạn hiểu tường tận vấn đề thì thôi. Khi đồng nghiệp hoặc là sếp của bạn hướng dẫn bạn trên những quy trình hoặc là những thủ tục hoặc là những tài liệu liên quan đến công ty thì bạn lưu ý là khi chép cẩn thận để tránh họ đi hỏi lại nhiều lần. Một mẹo mà mình hay sử dụng đó là nếu như mình và sếp hoặc là đồng nghiệp có meeting qua Teams thì mình sẽ hỏi trước xem là liệu mình có thể record lại meeting không để sau này mình có thể xem lại nếu cần. Thông thường ở các công ty ở Đức thì bạn đều có training nội bộ, thì bạn hãy vô portal này để có thể tìm hiểu xem cấu trúc của công ty như thế nào, quy trình của công ty ra sao và những quy trình liên quan. Nếu bạn có thắc mắc gì thì bạn nên hỏi đồng nghiệp và sếp của bạn. Điều thứ ba đó là giao tiếp hiệu quả và thường xuyên. Bạn đừng ngại trao đổi công việc với sếp và đồng nghiệp của bạn. Thông thường thì bạn nên sắp xếp một cuộc họp hàng tuần hoặc là 2 tuần một lần tùy theo sếp của bạn để trao đổi công việc với sếp, để cập nhật lại tiến độ định kỳ và cũng như là để họ xem sếp có cho bạn feedback hoặc là phản hồi nào không. Điều quan trọng là nếu bạn gặp khó khăn hay là thách thức trong công việc thì bạn nên thảo luận điều này với sếp hoặc là đồng nghiệp càng sớm càng tốt để có thể giải quyết được vấn đề. Thứ tư đó là hòa nhập vào văn hóa và tạo ấn tượng tốt với cả đồng nghiệp. Cách tốt nhất để bạn có thể nhận được sự trợ giúp từ mọi người đó là hòa nhập với đồng nghiệp và hòa nhập vào văn hóa của công ty. Ở Đức thì theo mình thấy điều quan trọng nhất để bạn có thể hòa nhập với mọi người đó là ngôn ngữ. Nên lời khuyên mình dành cho bạn đó là nếu bạn có ý định làm việc ở Đức thì bạn hãy học tiếng Đức nhiều nhất có thể. Và bạn nên mặt dày một chút. Cho dù bạn có thể nói tiếng Đức không có chính xác ngữ pháp 100%, nhưng mà lúc mà đi làm đâu có phải là mình đi thi tiếng Đức đâu. Nên miễn là sao bạn cho mọi người thấy là bạn cố gắng hòa nhập, bạn cố gắng tìm hiểu về ngôn ngữ và văn hóa. Và bạn có thể nói không chính xác 100% nhưng mà thông thường thì mọi người sẽ hiểu được ý bạn muốn nói gì. Khi mà bạn bắt đầu tập nói tiếng Đức qua thời gian thì tiếng Đức của bạn sẽ cải thiện. Bạn nên tích cực tham gia vào các hoạt động, buổi họp team hoặc là đi ăn trưa chung với đồng nghiệp. Ở công ty mình trong giờ ăn trưa thì mọi người thường thảo luận về những tin tức hoặc là những diễn biến gần đây ở nước Đức. Thế nên mẹo của mình đó là trước khi mình vô công ty thì mình thông thường lên các trang web tin tức như là Tagesschau hay là Deutsche Welle để cập nhật thông tin, để mình có cái để mà chém gió với đồng nghiệp. Bạn cần chủ động xây dựng tốt mối quan hệ với đồng nghiệp để bạn có thể nhận được sự hỗ trợ khi cần. Điều này liên quan đến việc
chủ động giúp đỡ người khác và sẵn sàng làm công việc nhiều hơn mức được giao. Ví dụ như bạn thấy là quy trình làm việc này chưa có hiệu quả và ở một số bước thì mọi người thường vẫn đang làm manual, thì bạn có thể đề xuất với sếp là bạn có thể giúp tự động hóa một trong những bước này để quy trình có thể được hiệu quả hơn. Cuối cùng là làm việc có tổ chức và giữ thái độ tích cực. Bạn nên quản lý thời gian và công việc của bạn thật là tốt, tránh việc trễ deadline. Nếu bạn trễ deadline vì bạn đang chờ kết quả từ đồng nghiệp khác hoặc là phòng ban khác, thì bạn cần cho sếp biết càng sớm càng tốt để có thể tìm ra cách khắc phục. Và lưu ý đó là khi bạn gặp sếp thì bạn không những là chỉ nêu lên vấn đề, mà bạn còn cần chuẩn bị những giải pháp mà bạn muốn đề xuất và nhờ sếp đóng góp ý kiến. Giữ thái độ tích cực, sẵn sàng tiếp nhận feedback và cải thiện. Nếu sếp hay đồng nghiệp của bạn cho bạn feedback tích cực hay là không tích cực, thì điều đầu tiên đó là bạn nên cảm ơn feedback của đồng nghiệp và sếp của bạn. Nếu feedback chưa rõ thì bạn có thể hỏi thêm về ví dụ cụ thể trong trường hợp đó để bạn có thể lên kế hoạch cải thiện tốt hơn. Ngoài ra, nếu sếp của bạn hoặc là đồng nghiệp không cho bạn feedback nào, thì bạn nên là người chủ động hỏi họ có feedback nào cho bạn hay không. Thông thường vào cuối giai đoạn thử việc thì sếp sẽ họp để đánh giá hiệu suất làm việc của bạn. Thì tips mình dành cho bạn đó là ở mỗi công ty thì thông thường có một biểu mẫu đánh giá cuối kỳ thử việc. Thì bạn hãy tạo biểu mẫu này về, điền tất cả các thông tin liên quan cái mà bạn đạt được, những cái bạn cần cải thiện, những cái bạn muốn dựng cho tương lai. Bạn điền tất cả các thông tin vô cái biểu mẫu này, xong rồi cầm biểu mẫu này đi họp với sếp. Thì điều này cho thấy là bạn rất là chủ động và cũng giúp sếp của bạn đỡ phải tự điền thông tin cho bạn. Đề xuất cải thiện công việc. Trong buổi họp này, nếu như bạn có ý tưởng giúp team hoặc là giúp cho công ty phát triển hơn thì bạn hãy chia sẻ với sếp của bạn. Hỏi về cơ hội phát triển. Nếu công ty có lộ trình thăng tiến nghề nghiệp, hãy tìm hiểu xem bạn có thể phát triển như thế nào. Nói tóm lại thì thời gian thử việc ở Đức thông thường từ khoảng 3 đến 6 tháng. Trong thời gian thử việc thì bạn cần nên viết kỳ vọng vào công việc của bạn là gì, chủ động giao tiếp, chủ động học hỏi, lên kế hoạch cho công việc của bạn một cách rõ ràng và cập nhật tình hình tiến độ công việc của bạn một cách thường xuyên cho sếp và đồng nghiệp. Ngoài ra thì bạn hãy chuẩn bị thật tốt cho buổi đánh giá thử việc để có thể có được hợp đồng chính thức. Hy vọng những chia sẻ và kinh nghiệm thực tế của mình giúp cho các bạn chuẩn bị cho thời gian thử việc và vượt qua thời gian này một cách thuận lợi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại ở video tiếp theo.